Russia is the EU's biggest neighbor and third biggest trading partner, with Russian supplies of oil and gas making up a large percentage of its exports to Europe. The current legal basis for EU-Russia relations is the Partnership and Cooperation Agreement, PCA, which came into force in 1997, initially for 10 years. Russia has undergone significant changes since the collapse of the Soviet Union, moving from a centrally planned economy towards a more market-based system. Both economic growth and reform have stalled in recent years, however, and Russia remains a predominantly statist economy with a high concentration of wealth in officials' hands. Economic reforms in the 1990s privatized most industry, with notable exceptions in the energy, transportation, banking, and defense-related sectors. The protection of property rights is still weak, and the state continues to interfere in the free operation of the private sector. Russia is one of the world's leading producers of oil and natural gas, and is also a top exporter of metals such as steel and primary aluminium. Russia's reliance on commodity exports makes it vulnerable to boom and bust cycles that follow the volatile swings in global prices. The economy, which had averaged 7% growth during 1998 to 2008 as oil prices rose rapidly, has seen diminishing growth rates since then due to the exhaustion of Russia's commodity-based growth model. A combination of falling oil prices, international sanctions, and structural limitations pushed Russia into a deep recession in 2015, with the GDP falling by close to 4%. Most economists expect this downturn will continue through 2016. Government support for import substitution has increased recently in an effort to diversify the economy away from extractive industries. Although the Russian Ministry of Economic Development is forecasting a modest growth of 0.7% for 2016 as a whole, the Central Bank of Russia, CBR, is more pessimistic and expects the recovery to begin later in the year and a decline of 0.5% to 1.0% for the full year. Russia is heavily dependent on the movement of world commodity prices, and the CBR estimates that if oil prices remain below $40 per barrel beyond 2016, the resulting shock would cause GDP to fall by up to 5%. Nga là nước láng giềng lớn nhất và là đối tác thương mại lớn thứ ba của EU, với nguồn cung cấp dầu và khí đốt của Nga chiếm tỷ lệ lớn trong xuất khẩu sang châu Âu. Cơ sở pháp lý hiện tại cho quan hệ UNGA là thỏa thuận hợp tác và hợp tác PCA có hiệu lực từ năm 1997, ban đầu là 10 năm. Nga đã trải qua những thay đổi đáng kể kể từ khi Liên Xô sụp đổ. Chuyển từ một nền kinh tế kế hoạch tập trung sang một hệ thống dựa trên thị trường hơn, tuy nhiên, cả tăng trưởng và cải cách kinh tế đã bị đình trệ trong những năm gần đây. Và Nga vẫn là một nền kinh tế chủ yếu thống kê với sự tập trung cao độ của cải trong tay các quan chức. Những cải cách kinh tế trong những năm 1990 đã tư nhân hóa hầu hết các ngành công nghiệp, với những ngoại lệ đáng chú ý trong các lĩnh vực năng lượng, giao thông, ngân hàng và liên quan đến quốc phòng. Việc bảo vệ quyền sở hữu vẫn còn yếu và nhà nước tiếp tục can thiệp vào hoạt động tự do của khu vực tư nhân. Nga là một trong những nhà sản xuất dầu và khí tự nhiên hàng đầu thế giới, đồng thời cũng là nhà xuất khẩu kim loại hàng đầu như thép và nhôm chính. Sự phụ thuộc của Nga vào xuất khẩu hàng hóa khiến nước này dễ bị tổn thương trước các chu kỳ bùng nổ và phá sản theo sự biến động của giá cả toàn cầu, nền kinh tế. Với mức tăng trưởng trung bình 7% trong giai đoạn năm 1998 đến năm 2008 khi giá dầu tăng nhanh, đã chứng kiến tốc độ tăng trưởng giảm dần kể từ đó do sự cạn kiệt của mô hình tăng trưởng dựa trên hàng hóa của Nga, sự kết hợp của giá dầu giảm, các lệnh trừng phạt quốc tế và các hạn chế về cơ cấu đã đẩy Nga vào một cuộc suy thoái sâu sắc vào năm 2015 với GDP giảm gần 4%. Hầu hết các nhà kinh tế dự kiến sự suy thoái này sẽ tiếp tục trong năm 2016. Hỗ trợ của chính phủ cho việc thay thế nhập khẩu đã tăng lên gần đây trong nỗ lực đa dạng hóa nền kinh tế khỏi các ngành công nghiệp khai thác. Mặc dù Bộ Phát triển Kinh tế Nga dự báo tăng trưởng khiêm tốn 0,7% cho năm 2016 nói chung,
Ngân hàng Trung ương Nga, CBA, tỏ ra bi quan hơn và hy vọng sự phục hồi sẽ bắt đầu sau đó trong năm và giảm 0,5% xuống còn 1% cho cả năm. Nga phụ thuộc rất nhiều vào sự biến động của giá cả hàng hóa thế giới và CBA ước tính rằng nếu giá dầu vẫn dưới 40 đô la Mỹ thùng sau năm 2016, cú sốc kết quả sẽ khiến GDP giảm tới 5%.